Lò hỏa táng chật kín, dị tượng xuất hiện hàng loạt tại Trung Quốc. Dịch bệnh lại bùng phát ở Trùng Khánh. Người dân địa phương cho biết một số nhà tang lễ đã chật kín và một số công dân đột tử trên xe buýt. Tuy nhiên, tin tức đã bị phong tỏa. Một công dân quận Nam An, Trùng Khánh gần đây nói với phóng viên The Epoch Times, một nửa số người trong đơn vị nơi cháu gái tôi làm việc bị sốt và cảm cúm. Lò hỏa táng có nhiều thi thể hơn bình thường, phòng tưởng niệm trong lò hỏa táng chật kín. Người dân Trùng Khánh cho biết, nhiều người có triệu chứng mắc Covid-19 và dương tính. Có nhiều người dân địa phương bị sốt và cảm lạnh, đặc biệt là trẻ em trong trường học. Ông Đào Viễn, Phó trưởng khoa nhãn khoa của Bệnh viện Nhân dân số 2, thành phố Tế Nam, đăng một đoạn video vào ngày 10 tháng 12 cho biết, khoa nhi của Bệnh viện Trùng Khánh thực sự rất đông. Trẻ em phải xếp hàng dài để khám bệnh, rất nhiều nơi cũng đông như vậy. Những tình huống như vậy sẽ không được báo cáo đã vạch ra rất nhiều ranh giới đỏ như vậy. Tuy nhiên, loại hồ sơ ma tiết lộ thêm chuyện mờ ám về số người chết vì dịch bệnh ở Trung Quốc. Hơn 500 hồ sơ sức khỏe vẫn đang được cập nhật sau khi người đã chết được phát hiện ở Hắc Long Giang. Sự việc đã lọt vào danh sách tìm kiếm nóng, cộng đồng mạng tin rằng đây chỉ là phần nổi của tảng băng trôi. Ủy ban Kiểm tra Giám sát Kỷ luật thành phố Đại Khánh, tỉnh Hắc Long Giang đã phát hiện rằng một người dân có thông tin hộ khẩu từ Cục Công an cho thấy đã mất được 3 năm, nhưng hồ sơ sức khỏe của ông ấy vẫn được cập nhật định kỳ tại Trung tâm Dịch vụ Y tế Công cộng. Sau khi tìm hiểu sơ bộ, mỗi khi nhân viên cập nhật hồ sơ sức khỏe, họ có thể nhận được 4,5 nhân dân tệ, tiền bù đắp chi phí bảo trì và quản lý dựa trên chất lượng của bản cập nhật. Đảng Cộng sản Trung Quốc phát hiện dân số ngày càng giảm và ngay lập tức nới lỏng chính sách từ 1 con thành thúc đẩy sinh 2 con và 3 con. Duyên Vạn Cổ xin kính chào quý vị và các bạn. Khi nhìn lại những dị tượng liên tiếp gần đây thật khiến người ta kinh ngạc. Có lẽ ông trời dường như đã cảnh báo quá nhiều lần rồi. Nhưng liệu con người thế gian có thức tỉnh hay không? Hôm nay chúng ta hãy cùng xem các dị tượng xuất hiện khắp nơi tại Trung Quốc. Động đất 6,2 độ Richter ở Cam Túc, gần 900 người thương vong. 2 ngày trước khi trận động đất 6,2 độ xảy ra ở Tích Thạch Sơn, tỉnh Cam Túc, nhiều cư dân địa phương chụp được hình ảnh một đàn chim bay vòng rất kỳ lạ. Hình ảnh được chụp lúc chiều tối cho thấy một số con bay vòng tròn ở độ cao thấp, còn lại đa số những con chim màu đen đậu kín đường dây điện. Lúc 23 giờ 59 phút ngày 18 tháng 12 năm 2023, một trận động đất mạnh 6,2 độ Richter đã xảy ra tại huyện Tích Thạch Sơn, tỉnh Cam Túc, Trung Quốc, tầm chấn ở độ sâu 10 km. Theo báo cáo chính thức, trận động đất đã khiến ít nhất 126 người thiệt mạng, 718 người bị thương và 20 người mất tích ở Cam Túc và Thanh Hải. Trong đêm lạnh giá âm 12 độ C, người dân địa phương hoảng sợ chạy thoát thân. Việc cứu hộ rất khó khăn trong thời tiết lạnh giá như vậy. Một nhân chứng cho biết, thời điểm xảy ra động đất cảm giác như bị hất tung lên sau cơn sóng dữ. Theo mạng lưới địa chấn Trung Quốc, tổng cộng 24 trận động đất có cường độ từ 3 độ Richter trở lên đã xảy ra trong phạm vi 200 km, quanh tâm chấn trong 5 năm qua. Lớn nhất là trận động đất lần này và mới sáng ngày 19 tháng 12 vừa qua, một trận động đất mạnh 5,5 độ Richter đã xảy ra tại thành phố Ades, châu Tự trị Tân Cương, Trung Quốc. Hiện chưa rõ con số thương vong, cư dân mạng cảm thán bình luận. Trời ơi, động đất liên tục như vậy, mọi người giữ an toàn nhé. Trên Weibo tại Trung Quốc đại lục, nhiều cư dân mạng đề cập rằng đối với một trận động đất mạnh 6,2 độ Richter, số người chết hơn 100 người là quá nhiều. Người ta đặt ra câu hỏi, một là làm sao nó có thể gây ra nhiều thương vong như vậy? Sau trận động đất năm 2008, thiết kế của các công trình xây dựng có các yêu cầu bắt buộc theo quy phạm, có thể chịu được các trận động đất nhỏ rồi kia mà. Hai là, trận động đất 6,2 độ Richter không được coi là động đất lớn. Tại sao không có cơ chế cảnh báo sớm cho dân chúng? Động đất là hiện tượng thường thấy từ xưa đến nay, đó có phải thực sự là điềm báo hay không? Đối với động đất lớn, đối với lịch sử nhà Hạ Thương, Chu, thời thượng cổ mà nói, điềm báo động đất lớn luôn lặp lại với lịch sử quốc gia diệt vong. Động đất lớn, sông Y Lạc khô cạn, núi Cù Sơn sạt lở, triều nhà Hạ diệt vong. Động đất lớn, núi Nghiêu Sơn sạt lở, sông Kinh Vị Lạc đứt dòng, triều nhà Thương diệt vong. Động đất lớn, núi Kỳ Sơn sạt lở, sông Kinh Vị Lạc đứt dòng, triều nhà Tây diệt vong. Nổi tiếng nhất là Đế Ân quân vương cuối cùng của Triều Thương mà mọi người thường gọi là Trụ Vương.
Sử sách có ghi chép, mùa xuân năm Đế Tân thứ 43, động đất khiến núi Nghiêu Sơn sạt lở, khiến 3 con sông vùng Kinh Đô là sông Vị, sông Kinh và sông Lạc bị đứt dòng. Đó là lời cảnh báo của Thượng Thiên đối với Trụ Vương, dành cho ông ta 10 năm để sửa chữa sai lầm hướng thiện. Nhưng Trụ Vương ngày càng độc ác, dâm loạn, cuối cùng tự thiêu mà chết, kết thúc thiên mệnh của triều Ân Thượng. Đàn quạ đen bay kín bầu trời ở Thiên Tân, Trung Quốc. Người dân ở Thiên Tân, Trung Quốc đã dùng điện thoại thông minh ghi lại được hình ảnh kỳ lạ trên vào ngày 30 tháng 10 năm 2023 vừa qua. Bầu trời bị bao phủ bởi vô vàn các con chim đen, lượn vòng và lấp đầy không trung bằng những tiếng kêu kỳ lạ ở Thiên Tân, miền Bắc Trung Quốc. Ông Su, một nhân chứng cho biết, ông đã nghe thấy tiếng động không ngừng ở bên ngoài. Khi mở rèm ra, ông bắt gặp cảnh tượng kỳ quặc trên. Ông Su cho rằng đó là đàn quạ, chúng dường như che phủ toàn bộ bầu trời, khiến một số người dân lo sợ như thể ngày tận thế đã đến. Dị tượng mặt đất sôi sùng sục. Đây là các video do người dân Trung Quốc quay lại được gần đây và được họ đăng tải lên mạng xã hội. Chúng ta có thể nhìn thấy nước sôi, mặt đất sôi sùng sục và có khói lửa bên trong bức tường. Người dân nói đùa rằng tôi cứ ngỡ thổ địa sắp hiện thân ra. Đây là những dấu hiệu dị tượng sắp có nguy cơ bùng nổ mới. Nhiệt độ phá kỷ lục âm 48 độ C. Một dị tượng khác là tuyết rơi sớm bất thường khiến nông dân Trung Quốc lo lắng vì nông sản chưa kịp thu hoạch. Những đợt lạnh bất thường ở khu vực Đông Bắc Trung Quốc đang làm gián đoạn việc thu hoạch ngô và ngũ cốc, khiến giá cả tăng cao. Thời gian gần đây, các kiểu thời tiết cực đoan, từ mưa lớn đến nắng nóng như thiêu như đốt, đã tàn phá nhiều vựa lương thực của Trung Quốc, gây tổn thất tới chất lượng và đe dọa sản lượng. Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc cho biết, bão tuyết lớn đang tấn công khu vực Hắc Long Giang, Cát Lâm và Nội Mông. Vào đầu tháng 11, đầu tháng 12 năm 2023, mọi chuyện còn tệ hơn. Trong 2 ngày liên tiếp 16-17 tháng 12, Đài quan sát khí tượng Trung ương Trung Quốc đã đưa ra cảnh báo vàng về nhiệt độ thấp. Trong đó, nhiệt độ thấp nhất tại huyện Thang Vượng thuộc tỉnh Hắc Long Giang có thể sẽ phá kỷ lục với âm 48 độ C. Sự việc này đã trở thành chủ đề nóng trên mạng xã hội Trung Quốc. Nhiệt độ cao nhất trong khu vực nội thành Thượng Hải chỉ là 3 độ C. Nhiệt độ thấp nhất dự kiến sẽ giảm xuống âm 6 độ C. Ngoài ra, sau trận bão tuyết gần đây ở thành phố Uy Hải, tỉnh Sơn Đông, miền Đông Trung Quốc, có nơi tuyết rơi dài gần 1 mét. Chủ xe phải mất ít nhất 30 phút cho đến 1 tiếng để đào tuyết tìm ô tô của mình. Đến nay, nhiều người cảm thán Trung Quốc vì đâu phải gánh chịu nhiều thiên tai nhân họa đến thế. Có lẽ chúng ta cần phải xem lại những gì mà Trung Quốc đã làm trong quá khứ. Một Trung Hoa tốt đẹp 5.000 năm. Nếu không phải căm phẫn trước một Trung Quốc lấn chiếm Hoàng Sa, một Trung Quốc tràn qua biên giới năm 1979, ngang ngược với đường lưỡi bò, hay một Trung Quốc bắt nạt ngư dân vô tội, thì tự hỏi xem hình ảnh Trung Quốc trong lòng người Việt sẽ như thế nào. Chắc hẳn đó sẽ là Trung Hoa khổng lồ, Trung Hoa đau thương, mai tan hết mây mù mưa xám. Trung Hoa Võ Tòng, Trung Hoa Lý Bạch, lại là Trung Hoa từ tuổi nhỏ ta yêu. Nhà thơ Lưu Quang Vũ đã từng thốt lên những lời đó trong bài thơ Trung Hoa mà ông viết năm 1974. Người Việt Nam vẫn yêu thích Trung Hoa với những tam quốc diễn nghĩa, thủy hử, Tây Du Ký, bản phong thần. Rốt cuộc thì Trung Quốc ngày nay và Trung Hoa ngày xưa đâu phải là một. Rốt cuộc thì cách mạng văn hóa ngày ấy đã hủy diệt đi những gì tinh túy nhất của Trung Hoa xưa, khiến người Trung Quốc ngày nay đánh mất giá trị truyền thống, niềm tin, đánh mất sự hòa hợp tuyệt vời giữa người và đạo. Người Trung Quốc ngày nay coi thường sinh mệnh, từ sử dụng chất bảo quản độc hại trong thực phẩm đến thờ ơ trước cái chết của người khác. Còn người Trung Hoa xưa giảng nhân, cho rằng cái đạo đối xử giữa người với người. Nhân đạo là một chuẩn mực cần có của nhân phẩm con người. Trung Quốc ngày nay coi nhau như kẻ địch, thậm chí coi các quốc gia khác như kẻ địch. Còn người Trung Hoa xưa kia giảng nghĩa, nghĩa thầy trò, nghĩa vợ chồng, nghĩa anh em. Người Trung Quốc ngày nay thật loạn. Người nước ngoài phải treo biển cấm người Trung Quốc nói to, cấm vứt rác bừa bãi, thậm chí ở nhà vệ sinh
phải treo biển đi vệ sinh xong nhớ xả nước, cấm dẫm chân lên bệ. Còn người Trung Hoa xưa kia thì giảng lễ, đất nước được mệnh danh là lễ nghi chi bang, đất nước của lễ nghi. Trung Quốc hiện đại nổi danh là quốc gia chuyên sản xuất hàng giả hàng nhái, đánh cắp tài sản trí tuệ con người. Còn người Trung Hoa xưa kia lại giảng tín, cho rằng đó là một chuẩn mực cần có của một thương nhân. Trung Hoa mà chúng ta yêu quý chính là những tinh hoa của nền văn hóa với những truyền thuyết, những giá trị, những nhân vật lịch sử hào hùng và bi tráng được nó nuôi dưỡng. Trung Quốc ngày nay đang trong cuộc chiến vô tận chống đức tin kéo dài hàng thập kỷ của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Các linh mục và nữ tu bị buộc phải quỳ trước đống lửa lớn, bất lực nhìn ngọn lửa nuốt chửng vật dụng tôn giáo và đốt cháy da thịt. Các sinh viên đeo băng tay đỏ dùng gậy gỗ sắc nhọn đánh đập người Công giáo, ném một linh mục vào hố lửa. Một nữ tu bị đánh chết sau khi cô từ chối giẫm đạp lên tượng Đức Mẹ Đồng Trinh. Linh mục bị chôn sống ở Bắc Kinh vì không chối bỏ đức tin của mình. Một nhà truyền giáo đã kể lại những thực tế tàn bạo nhưng phổ biến trong cuộc đại cách mạng văn hóa điên cuồng từ năm 1966. Đảng Cộng sản Trung Quốc ngày nay cũng diễn giải và dịch lại Kinh Thánh để quảng bá cho cái gọi là Cơ đốc giáo mang bản sắc Trung Quốc. Bắc Kinh áp dụng chính sách không khoan nhượng với Tây Tạng, tham dự vào cái gọi là lựa chọn Phật sống. Theo đó, vào tháng 5 năm 2021, Hội đồng Nhà nước Trung Quốc đã phê duyệt 92 vị Phật sống tái sinh để thay thế Đức Đạt Lai Lạt Ma khi ông qua đời. Bức tượng Quan Âm tứ diện cao 20 m đã bị chỉnh sửa thành một bông hoa sen. 4 mặt của Quan Âm được chỉnh sửa thành 4 cánh hoa sen. Bức tượng Địa Tạng Bồ Tát cao 10 m bị các tấm sắt che chắn. Tượng Phật Quan Âm cao 16 m nằm trong chùa Liên Hoa đã bị phá dỡ vào ngày 20 tháng 6 năm 2021. Chính quyền nói rằng địa điểm du lịch không phải là nơi thờ phụng Phật, tượng Bồ Tát không được phép xuất hiện ở đây. Cuộc đàn áp tàn bạo học viên Pháp Luân Công năm 1999. Nói về sự tàn bạo và đẫm máu thì không có cuộc đàn áp tín ngưỡng nào có thể so sánh với cuộc đàn áp Pháp Luân Công. Một môn khí công tu luyện từng thu hút hơn 70 triệu người Trung Quốc theo tập. Tính đến năm 1999, vì lo sợ sự phổ biến của Pháp Luân Công ở Trung Quốc, lãnh đạo Đảng Cộng sản Trung Quốc lúc đó là Giang Trạch Dân đã phát động một cuộc đàn áp tàn bạo vào ngày 20 tháng 7 năm 1999. Kể từ đó, hàng triệu người tập đã bị giam giữ phi pháp trong các nhà tù, trại lao động, bệnh viện tâm thần và các cơ sở giam giữ khác ở Trung Quốc, bị tra tấn bằng nhiều hình thức. 7 năm liên tiếp, Đảng Cộng sản Trung Quốc đứng thứ 2 thế giới về cấy ghép tạng. Dữ liệu cho thấy số lượng ca cấy ghép tạng của Đảng Cộng sản Trung Quốc chính thức công bố lên tới 17.000 ca mỗi năm. Nguồn chính là từ những tù nhân lương tâm người Duy Ngô Nhĩ Tây Tạng, đặc biệt là từ các học viên Pháp Luân Công. Đảng Cộng sản Trung Quốc cũng nói dối rằng nội tạng là do người Trung Quốc tự nguyện hiến tạng và nguồn tạng lấy từ tử tù. Tuy nhiên, mỗi năm chỉ có vài ngàn người bị kết án tử hình ở Trung Quốc. Ông Uông Chí Viễn, chủ tịch của Tổ chức Quốc tế điều tra cuộc đàn áp Pháp Luân Công, nói với The Epoch Times rằng Đảng Cộng sản Trung Quốc đã hình thành một hệ thống thu hoạch nội tạng sống, hoàn chỉnh và trở thành một chuỗi công nghiệp đen. Đó không chỉ giữ mạng sống cho các quan chức cấp cao của Đảng Cộng sản Trung Quốc, mà còn bán nội tạng cho thế giới, bởi vì lợi nhuận rất lớn, nên hệ thống này của Đảng Cộng sản Trung Quốc không thể tự dừng lại. Lòng tham sẽ chỉ ngày càng lớn hơn và mục tiêu thu hoạch nội tạng sống sẽ bắt đầu mở rộng đến người dân thường. Người dân ở Trung Quốc đại lục có thể trở thành mục tiêu thu hoạch sống tiếp theo của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Do vậy, con người trong thời khắc then chốt, nếu có thể nghĩ đến người khác, nghĩ cho người khác, nhìn thì đã thấy phải chịu thiệt rồi. Nhưng dù thế nào đi nữa, cuối cùng vẫn luôn có thể đạt được điều bản thân mong muốn, cũng chính là nói rằng thiện đãi người khác chính là thiện đãi với chính mình. Thiện lương mới là lựa chọn tốt nhất. Cũng chỉ có lựa chọn thiện lương mới khiến chúng ta có thể gặp dữ hóa lành, gặp rủi hóa may, thuận lợi may mắn. Xin kết thúc video ngày hôm nay bằng đoạn thơ của nhà thơ Lưu Quang Vũ đã viết trong bài Trung Hoa như sau. Cố cung xưa,
bao đảo lộn kinh hoàng như sóng biển. Không ngừng một phút dưới liễu xanh, lũ quỷ đổi thay màu tím. Chiên trống, tiếng loa gào thét, 900 triệu người ồn ào mà nín lặng. Trung Hoa muốn gì? Nhân dân đi về đâu? Thế giới này chính là có những điều tuy là bạn chưa thấy, nhưng không có nghĩa là nó không tồn tại. Có đúng thì có sai, có chính thì có tà, có ma quỷ thì cũng có thần Phật. Thiện ác hữu báo chính là quy tắc tồn tại của sinh mệnh. Trong thời kỳ đặc biệt của lịch sử này, Viên Vạn Cổ luôn mong quý khán thính giả có thể ôm giữ một đức tin chân chính, một trái tim thiện lương và một tấm lòng nhẫn nại. Bởi vì cho đến cuối cùng, gìn giữ chuẩn mực đạo đức mà thần đã khai sáng mới có thể được thần bảo hộ cho sự vĩnh hằng của mỗi từng sinh mệnh chúng ta. Và trên thế giới hiện nay đã có một môn khí công tính mệnh song tu thượng thừa của Phật gia theo nguyên lý chân thiện nhẫn, giúp cho người tập luyện có thể giữ gìn chuẩn mực đạo đức và nâng cao tố chất thân thể. Môn tu luyện đầu tiên được hồng truyền vào năm 1992, qua hơn 30 năm, người truyền người, tâm truyền tâm. Pháp môn này đã truyền rộng ra hơn 100 quốc gia và vùng lãnh thổ, mang lại lợi ích cho hàng trăm triệu người. Các học viên đến từ khắp nơi, đủ mọi tầng lớp xã hội. Họ hành xử theo pháp lý, tự ước thúc bản thân theo tiêu chuẩn đạo đức cao thượng, luôn có một sức khỏe tốt, nội tâm an hòa và hoàn toàn miễn phí. Đường link hướng dẫn tập luyện chúng tôi đã chia sẻ phía trên màn hình. Nếu quý vị quan tâm, xin mời truy cập để tìm hiểu. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.